Đây nè. Đi vô đi con. Chạy trốn mèo vậy nè. Mệt quá. Hello Má Su. Hello Ethan. Ethan đi đâu đó? Làm gì vậy? Đúng làm gái nhát ha. Ổng lạnh lắm. Nhà mà đẹp ghê. Còn gì bò nóng hả? Nhà người ta ở đó vậy, ngó ra là cái bờ sông. Riêng cái hồ đẹp. Mấy nhà đó là ngon. Dạ. Mấy nhà đó đẹp mắt. Nhìn đẹp quá trời. Dạ. Nhà chị chia bán được 990.000 á. Dạ. 1 triệu đồng á. Wow. Đăng có 3 ngày thôi. Đó cho mi đúng không? Nhà chính chắc. Chị kia đi sửa lại cái washroom. Chính hay giờ là chính bên. Cho anh em một cô đi. Chiêu chụp hình đi Chiêu, em đang quay phim. Ethan ơi, chiếc này chiếc gì con? Hả? Ủi đất hả? Đây đó chồng. Bên đây nè, Breaking Boy gì của chồng nè. Bia. Không phải mua. Con gà kêu sao? Wow. Hái thì sao, nó cho hái không? Đó, nó nói là hái nhưng mà tính tiền. Rồi bịch cái gì đừng? Hái đây đây Cái lẹ lắm, trái sắp lắm. Mà đi chậm á kêu nó tên đủ lên. Nước con cái thôi đi đi. Con công đẹp á con. Con dụ nó đi. Không được con cái. Câm câm. Sao nó đẹp bị sách rồi. Quát. Đúng là mặt nai như nai tơ á, đúng thiệt á, mặt nai nó hiền á. Baby inside, Ethan. You see baby inside? Mommy inside and baby inside. Cả nhà em ăn gì không? Chút xíu à. Rồi nó cái chân nó có hai cái móng rồi bé Sinh. Dạ. Thấy không? Thì giống ăn cuốn nhọn quá ha. Ừ, đúng giống ăn cuốn nhọn. Ngủ kìa. Ừ, baby ngủ ở trong con. Nó bu bu kìa Ethan. Ethan nó bu bu màu đen kìa. Yêu. Đồng ấy đồng nhỏ nhỏ rồi con gì Con chim. Dạ con. Thì tại vì con nai nó hiền. Vô nó thích. Cái đi này hay hơn đi African nữa. Bánh Do is cute.
chụp hình á. Út dễ đi làm. Nghe chưa? Má út dễ đi làm. Đẹp. Chị phải nghĩ qua cái gì? Yes, yes. Rồi chơi mà nó phải. Ba. Nhìn cái sừng là biết 35 rồi. Rem, con nhớ không? Cái bài hát á. Ba. Rem kêu đi. Ba. Ba. Lúc mình đi ra nó biết á. Vậy là quá giờ nó thật. Rồi ta chơi được đâu. Kinh ra ra. Con gì? Cái này không chắc. Cái này không chắc là lạc đà hay là cù. Cù đấu cao dữ vậy hả? À, biết rồi, hay là con lam nè. Lam hay là con gì? Là màu á. À. Dạ. Wow. Thôi mình đi xe đi. Chùi cho kỹ nha, bụi á. Ăn hả? Ai cho cà rem trái kìa chồng. Em. Bạn muốn ngủ da vậy? Em ăn không? Vô ơi. Dạ. Sao ta con Ừ. Nghe đuổi ba. Rớt rồi. Bộ đây đỏ nè. Hay rồi nè. Uống độ không? Hồi đó mình áp bộ nhiều quá. Ít thôi nha mẹ. Con thích cái loại kia hơn. Một like luôn. Chưa có cái nào thấy ăn được đây. Bụi đầy cái phone luôn nè. Đợi lên xe luôn. Con biết nha ghê. Đánh tay rồi thương ông quay video kìa. Lấy mình cho coi kìa. Kỳ quá. Ủa mà đi hướng nào là mới biết đúng chứ. Mình đứng lại mình chụp hình cái không? Chụp cái mình trong rừng đi ra vậy. Trong đó không có đường ra.